Xin chào các bạn. Thị trường tai nghe không dây chống ồn luôn luôn rất khốc liệt với sự tham gia của nhiều ông lớn, ví dụ như là Bose nè, JBL nè hoặc là Sony nè. Và dĩ nhiên Sennheiser cũng không ngoại lệ. Họ đã cho ra mắt mẫu tai nghe không dây chống ồn mới nhất, chính là mẫu Momentum 3 Wireless mà các bạn đã thấy. Mẫu này thì cảm nhận cá nhân của mình rất là hết nó, bởi vì có nhiều cải tiến nho nhỏ rất là thú vị, cũng như với một chất âm cực kỳ hút hàng. Thôi, không để mọi người để lâu nữa, mời các bạn xem video trên tai nghe sau đây. Về thiết kế thì thật sự rồi, Momentum 3 Wireless có hệ thiết kế giống hệt như các đời trước. Các bạn vẫn có một thiết kế rất là thời trang cũng như rất chắc chắn với chiếc gọng bằng kim loại nè, khả năng trượt lên trượt xuống cho nó điều chỉnh tai nghe trên đầu cho nó thoải mái hơn. Nếu mà nói về sự khác biệt và sự cải tiến thì ở đây mình sẽ hỏi nói một điều, đó chính là về chất liệu. Các bạn thấy được lớp da ở trên headband cũng như lớp da trên phần bát tai nghe nó sẽ được làm lại, và lần này lớp da này chính là một lớp da cừu. Đặc biệt cái lớp headband này còn là rất là dày, khiến cho các bạn đeo lên rất là mềm. Tuy nhiên, điểm yếu cố hữu của dòng Momentum đó chính là sự ép lên gọng tai nghe nó rất là chặt. Vì vậy các bạn đeo lâu á, nó sẽ không thoải mái lắm cũng như hơi nóng. Cái này thì mình không thích cho lắm. Ngoài ra thì đặc điểm nổi trội của dòng Momentum này tính là khả năng gấp gọn lại để các bạn hơi mang đi mang lại thì nó vẫn được giữ nguyên. Và họ cũng cung cấp cho mình một chiếc cái hộp để mình mang đi. Hộp này chỉ là hộp mềm mà thôi nha các bạn, chứ không phải là hộp cứng. Theo mình thấy thì với mức giá 10 triệu mà cho một chiếc hộp như vậy thì nó cũng hơi bèo tí. Nếu mà cho hộp cứng thì mình mang đi mang lại nó sẽ tiện hơn và bảo vệ tai nghe nó tốt hơn. Tính năng Momentum 3 Wireless được định vị là một tai nghe không dây chống ồn cao cấp. Vì vậy tính năng nổi trội đầu tiên mà mình muốn giới thiệu với các bạn đó chính là khả năng chống ồn. Momentum 3 sẽ có 3 chế độ chống ồn và chỉ có thể chỉnh ở trong app Smart Control của Sennheiser mà thôi. Đầu tiên đó chính là chế độ Max. Max có nghĩa là chống ồn tối đa, các bạn bỏ hết tạp âm luôn. Bạn nào mà cần chống ồn mạnh mẽ thì mở cái này. Tiếp theo là Anti-Win. Anti-Win có nghĩa là lọc bớt tiếng gió và tiếng nền, thích hợp cho các bạn đi ra ngoài đường hoặc là đi xe. Và cuối cùng là Anti-Raster. Cái này là lọc tiếng nền dành cho những bạn mà đang làm việc, sử dụng trong nhà hoặc là trong văn phòng. Về cơ bản mình thấy chống ồn trên Momentum 3 Wireless này cũng tương đối tốt. Dĩ nhiên nó sẽ không bằng Sony, nhưng mà nó vẫn tốt hơn Bose về khả năng chống ồn. Các bạn đeo lên và cảm thấy được sự thay đổi một cách rõ ràng, và cũng như là cách âm nó rất là tốt. Cũng bởi vì một phần là tiếng bass của nó dày và nó ôm tai. Chế độ Stammering Hearing cũng có mặt để các bạn có thể nói chuyện với người nghe mà không cần bỏ tai nghe xuống. Hay mình thấy thì đây là một chế độ nó rất là đa dụng mà cũng như rất là hữu ích khi mà bạn cần nói chuyện với người khác mà không cần phải đeo lên đeo xuống mất thời gian. Tiếp theo là khả năng kết nối đa dạng, các bạn có thể dùng kết nối Bluetooth nè, qua dây 3.5 nè, cũng như là kết nối thông qua cổng tai C và kết nối gắn vào máy tính. Hay mình thấy thì cái kết nối cuối cùng của các bạn nó rất là hữu dụng nếu mà các bạn muốn sử dụng chung với máy tính, bởi vì nó vẫn đảm bảo được chất lượng âm thanh, và hai vào đó là không phải máy tính nào nó cũng có Bluetooth, vì vậy các bạn chỉ cắm dây và có thể nghe được mà thôi. Một tính năng thú vị mà thường chỉ có xuất hiện trên tai nghe True Wireless đó các bạn, đó chính là khả năng tự động dừng chơi nhạc và tự động chơi nhạc. Có nghĩa rằng các bạn chỉ cần mở chiếc tai nghe này ra thôi là nó tự động mở lên, đeo lên tai là tự động chơi, cũng như bỏ xuống nó sẽ tự động dừng lại chơi nhạc. Tính năng này nó đã xuất hiện trên những tai nghe True Wireless khác, nhưng mà đây là lần đầu tiên mình thấy trên một tai nghe chống ồn. Cho vị này nó rất là thú vị và nó rất là vui. Là một tai nghe thế hệ mới của Sennheiser, dĩ nhiên nó cũng có hỗ trợ từ app Smart Control. Ngoài cái app này các bạn có thể chỉnh chế độ lọc ồn như mình đã nói ở lúc đầu, thì các bạn có thể update firmware nè, cũng như là tinh chỉnh EQ. Tinh chỉnh EQ theo mình thấy là một cái tính năng khá là thú vị, bởi vì mình chỉnh xong nhiều khi cho kết quả rất là bất ngờ. Nếu được thì các bạn nên thử. Về pin, thật sự thì Momentum 3 Wireless không quá xuất sắc khi mà nó chỉ có thể sử dụng được tối đa 17 tiếng. 17 tiếng này có nghĩa là các bạn sử dụng không dây và không bật chống ồn. So với những đối thủ khác như là Sony WH-XM4 nè, nó lên tới 30 tiếng lần. Đó là bật chống ồn luôn nha. Hoặc là Bose QC25 Series 2 lên được tới khoảng 20 tiếng nếu mà không bật chống ồn. Thì Momentum 3 Wireless rõ ràng là không bằng. Tuy nhiên, Sennheiser Momentum 3 Wireless cũng có hỗ trợ sạc nhanh. Các bạn chỉ cần cắm cổng và cổng tai C này sạc khoảng chừng 10 phút là các bạn có thể xài được 1,5 tiếng rồi. Rồi, vậy đến phần quan trọng nhất đó là chất âm đó các bạn. Như ở phần đầu mình có nói chất âm của con Momentum 3 Wireless này nó rất là gây nghiện mà nó cũng dễ hút. Thì đây mình sẽ giải thích tại sao. Đầu tiên, nếu mà đây là con mà đã ra trong cùng thời điểm với cũng Momentum True Wireless 2, nói chung là cũng gần sát. Vì vậy, chất âm của hai con này gần giống nhau. Nếu các bạn có đừng coi qua video mà mình review về Momentum True Wireless 2 thì cũng biết được tiếng âm con này, chỉ là con này nó sẽ mới hơn, tốt hơn, cũng như nhiều thứ mà con kia chưa làm được, con này nó sẽ làm được. Đầu tiên các bạn, dãy mạnh nhất của con Sennheiser Momentum Wireless 3 này nó vẫn là ở dãy mid. Tức các bạn vẫn sẽ có được một dải giọng ca sĩ, mình nói vậy cho nó dễ hiểu ha, giọng ca sĩ và tiếng đàn piano cực kỳ hay và tuyệt vời. Nó không phải là một cái tiếng trung tính rõ ràng giống như các bạn nghe mà đi nghe hát lây đâu. Các bạn sẽ nghe được tiếng ca sĩ thật sự, thì đây không phải vậy, nó có nắng một chút và nó có chỉnh một chút làm sao cho các bạn dễ nghe hơn. Với mình là một người mà thích nghe ngọt thì cái này nó đúng gu của mình. Nhưng mà bạn nào mà yêu cầu cao về sự chi tiết thì nhiều khi là không hợp.
Nhưng bù lại á, tiếng này nghe rất là dễ chịu, hay, mềm mà truyền cảm. Giống như là có ai bên nó đang hỏ hẻ vào tai bạn kêu anh ơi tối nay chắc em đi shopping vậy á, kiểu đó thì nó không được nghe ngọt tai cho lắm, nhưng mà với mình thì nó đủ ngọt rồi. Vậy thì mid với một mid head như mình đây là đã đủ rất hay. Tiếp theo tới phần bass. Momentum Wireless 3 thì có một cái bass nó rất đặc trưng của Sennheiser của dòng HD, đó là một tiếng bass nó rất là mềm, chắc nha, nó xuống chắc nha, nãy cũng được nhưng mà nó hơi mềm, nó hơi chậm và độc độ phản hồi của nó không được cao cho lắm. Cái này thành ra nếu mà các bạn nào mà thường nghe nhạc sôi động như mình cũng lục được mấy bài của Teriyaki Boy của thời Fast and Furious đó, nghe thì không được phê cho lắm. Nghe qua Sony WH-XM4 là đã hơn nhiều, bây giờ cái sub bass nó rất là nhiều, nghe đùng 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 đùng. Sub bass của con này nó hơi ít và nó không được điều chỉnh tốt cho lắm, thành ra các bạn nghe cảm nhận cái bass xuống gọn và chắc, nhưng mà nó mềm mềm, nó yếu yếu sao á. Nói chung là nghe mấy lời hai loại đó không hợp đâu các bạn, kiểu gì nhẹ nhàng thôi. Cái phần mà mình không thích nhất ở con này đó ở dãy trép. Dãy trép thì nó vẫn theo phong cách của Sennheiser Momentum True Wireless 2, đó chính là những cái nào mà mình không kiểm soát được, cái nào mà khiến mình khó chịu thì nó sẽ cắt đi hết. Cái này hả? Y chang luôn. Thành ra các bạn nghe có một dãy trép cực kỳ dễ chịu, mình nói vậy á, cực kỳ dễ chịu, hầu như không có nghe được một đoạn gắt, một đoạn ship nào hết á. Nghe đều và nó cũng không phải là nó không mắc chi tiết, nó vẫn đủ chi tiết nha các bạn, chỉ là các bạn không nghe được sự nhăn nhá lên xuống và cũng không thấy được có gì nổi bật cả, nó đều như một dòng sông vậy đó. Cái này thì mình thật sự là khá mâu thuẫn, bởi vì mình á theo lý trí thì mình đồng ý với cách làm này. Nếu mà các bạn không kiểm soát được thì chắc là tốt nhất, nhưng với một người mà yêu âm nhạc nha thì mình vẫn thích có cái sự lên xuống, có sự nổi trội, thì thằng Momentum Wireless này không làm được điểm này và mình rất là tiếc cho nó, bởi vì hai dãy kia của nó mình thấy nó đã tương đối tốt rồi, nhưng mà nó làm được thêm cái phần này nữa thì mấy hàng kia nó không có tuổi đâu, tiếc là nó không làm được. Một điều nữa mình phải nhắc tới đó chính là về khả năng âm hình. Âm trường của con này thật ra cũng không phải là tốt cho lắm, bởi vì do khả năng lọc ồn đó các bạn, nó chỉ ở một căn phòng bình thường thôi, nó không phải là quá to so với một chiếc tai nghe full size. Tuy nhiên âm hình của con này rất là xuất sắc, các bạn có thể nghe được cái sự lên xuống, tức là cái giống như là tiếng nhạc cụ, các bạn có thể thấy được nó xích lên một tí xíu với giọng ca sĩ. Cái này nó chỉ là nghe thấy được xích lên một tí xíu thôi, nhưng mà đối với những tai nghe khác nó là một đẳng cấp khác rồi, bởi nhiều khi các bạn không thấy được cái sự lên xuống xê dần một chút nữa đâu, bạn thấy được một đường thẳng ngang vậy đó, hoặc nhiều khi các bạn cũng không cảm nhận được. Thì với mình nghe thấy được một cái đoạn mà xích lên một chút xíu đó thôi thì đó là một cái đẳng cấp khác rồi, và điều này là cái điều mà mình cảm thấy nó rất là bất ngờ khi so với những tai nghe chống ồn khác. Tóm lại, nếu các bạn đang tìm một chiếc tai nghe chống ồn cao cấp mà các bạn không quá quan tâm về khả năng chống ồn, bởi vì thật sự chống ồn của con này á, so với con Sony WH-XM4 á, người ta là có auto chống ồn theo môi trường, này thì phải chỉnh bằng tay, thì hai cái nào hơn so là các bạn đã thấy được rồi. Mà các bạn chỉ quan tâm tới cái tính nhạc của nó thôi, quan tâm cái việc hưởng thức âm nhạc thì đây sẽ là lựa chọn tối ưu. Sennheiser theo mình thấy có vẻ rất nghiêm túc tham dự vào thị trường tai nghe không dây với những sản phẩm như là Momentum True Wireless 2, CX400BT và đến nay đó chính là Momentum 3 Wireless. Thật sự các bạn, mình hơi ác cảm với thương hiệu Momentum, bởi vì từ trước đến giờ mình thử qua những con nào con nó đều dở tệ. Nhưng thế hệ mới này thì mình nói mà thật sự rất là bất ngờ, cũng như là thấy được nó tạo được dấu ấn riêng của mình. Nhược điểm của Sennheiser vẫn nằm ở mức giá cao, chiếc tai nghe mà mình đang giới thiệu với các bạn là nằm ở mức 10 triệu, cao hơn hẳn với những đối thủ của nó. Cao thì cao thiệt, nhưng mà bảo hành của nó là lên tới 2 năm lận các bạn. Và mình nghĩ các bạn đã bỏ một khoản tiền lớn như vậy để mua một sản phẩm thì thời gian bảo hành của nó rất quan trọng, và ở điểm này thì Sennheiser đã nhỉnh hơn những đối thủ khác như là Bose hoặc là Sony. Tóm lại, nếu các bạn đang tìm một chiếc tai nghe không dây chống ồn, quan tâm về chất âm thì Momentum 3 sẽ là lựa chọn hợp lý. Còn nếu như các bạn đặt chống ồn lên trên hết á, Sony WH-XM4 đi. Còn nếu như mà các bạn đang tìm một chiếc tai nghe nhẹ nè, thoải mái nè, đeo lâu không mệt nè, Bose là ổn áp. Cảm ơn các bạn đã xem video này. Các bạn nghĩ sao về chiếc tai nghe này? Đừng quên comment để của mình có thể được cùng bàn luận thêm nha. Và cuối cùng, nếu các bạn thấy video này hay, đừng quên like và subscribe cho mình. Xin chào và hẹn gặp lại.